Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 241 Đấu La Đại Lục là hình ảnh Thiên Nhận Tuyết đang đấu tranh với chính tâm ma của mình một cách kịch liệt. Một bên là tình cảm sâu sắc với Gia Gia đã dạy dỗ nàng, bên còn lại là khao khát được trở thành thần, mặc dù trước đó nàng đã chính tay phá bỏ xiềng xích trên người của Thiên Đạo Lưu. Thế nhưng, ở trong khảo hạch lần này, muốn thành công, Thiên Nhận Tuyết phải đưa ra lựa chọn một cách khó khăn. Cái giá để thành thần chính là phải tự tay lấy đi sinh mạng của người thân. Sự yếu đuối không đành lòng của nàng đã khiến thiên sứ hắc ám trỗi dậy. Ngay lúc này, đứng giữa thiên sứ thần điện, Thiên Nhận Tuyết cầm thiên sứ thanh kiếm trong tay, ánh mắt nàng bỗng trở nên lạnh lẽo, xung quanh đã được bao phủ bởi tử sắc ma mị. Và ngay sau đó, mũi kiếm sắc bén đã đâm thẳng vào ngực Thiên Đạo Lưu, khiến thân thể ông xuất hiện một màn huyết sắc. Đến lúc này thì Thiên Nhận Tuyết như bừng tỉnh, nhìn thân ảnh chớp mắt sắp ngã xuống, đôi mắt nàng nhòe đi, nàng thật sự không nhẫn tâm nhìn Gia Gia cứ thế rời xa mình. Đối diện với tình cảnh này, Thiên Đạo Lưu nở một nụ cười nhẹ nhõm. Trước khi ngã xuống, ông nhìn nàng khẽ nói: "Sự tồn tại của ta chính là để chờ ngày này tới, vì ngày này ta đã chờ đợi hơn 100 năm, đi theo ta." Thiên Đạo Lưu quay người lại, hướng Thiên Nhận Tuyết vẫy vẫy tay, sau đó đột nhiên tăng tốc, thân thể cứ như vậy hướng về thần tượng thiên sứ cực lớn kia ngã xuống. Thiên Nhận Tuyết không có đem theo thanh kiếm, thấy Gia Gia ngã xuống liền đuổi theo Thiên Đạo Lưu hướng thần tượng thiên sứ lao tới. Một màn quỷ dị xuất hiện, lúc thân thể Thiên Đạo Lưu đột nhiên xông tới chút thiên sứ thần tượng thì cũng không có xuất hiện va chạm kịch liệt, mà giống như đụng vào một tầng gợn sóng, hào quang lóe lên rồi biến mất. Cũng trong lúc này, tại đại doanh của Thiên Đấu Đế Quốc, đại sư sau khi bị một kích xuyên qua ngực của Quang Linh Đấu La thì rất may đã được cứu chữa kịp thời. Mặc dù thân thể vẫn chưa hoàn toàn khôi phục, nhưng gượng dậy được cũng là may mắn lắm rồi. Đối diện ông lúc này là Đường Hạo và Đường Khiếu. Vừa tỉnh lại, chứng kiến Hạo Thiên Đấu La và Khiếu Thiên Đấu La đang ở trước mặt, Ngọc Tiểu Cương khẽ cúi đầu hành lễ. Tuy nhiên, hai người kia đâu dám nhận một lễ này của ông. Đường Khiếu tiến lại gần Ngọc Tiểu Cương, ngồi xuống bên cạnh giường, lúc này trầm giọng khẽ nói: "Đối với Tiểu Tam và Hạo Thiên Tông, đại sư đã vất vả nhiều rồi, cảm ơn thầy vì suốt những năm qua đã chiếu cố cho Đường Tam để hắn có được ngày hôm nay. Ngươi cũng đừng gọi chúng ta là Đấu La gì đó nữa, từ giờ chúng ta coi nhau là huynh đệ, cứ quyết định như vậy đi." Tông chủ Hạo Thiên Tông đã nói như vậy, hơn nữa còn được sự ủng hộ của Đường Hạo. Đại sư lúc này không khách khí nữa, nụ cười của ông có chút gượng gạo nhưng cũng vui vẻ đáp lại: "Đã như thế thì ta cung kính không bằng tuân mệnh vậy." Để cho đại sư nghỉ ngơi, hai huynh đệ Đường Hạo và Đường Khiếu nói chuyện một lúc rồi cũng rời đi. Nghe tin Đường Tam sắp rời khỏi đây để quay lại Khải Thần Đảo hoàn thành khảo hạch truyền thừa, Đường Hạo vô cùng lo lắng. Đối diện với Đường Tam, ông khẽ cau mày lên tiếng: "Trong cấp thành thần gian nan cỡ nào, dựa vào thiên phú của cụ cố con như vậy mà cũng nhiều năm chưa đạt được, lại còn tại Sắt Lục Chi Đô bị biến thành cái bộ dạng kia. Tiểu Tam, con còn trẻ, ta cũng không hy vọng con liều lĩnh quá mức. Con không phải từng nói đệ bác khảo này có thời gian 10 năm sao? Ngươi còn cần càng nhiều vốn liếng hơn." Trong mắt Đường Tam toát ra vẻ kiên định: "Ba, mọi người lo lắng ta đều hiểu được, nhưng cái cần đối mặt cuối cùng cũng vẫn phải đối mặt. Có thể tưởng tượng lực lượng cấp thần nhất định là cực kỳ kinh khủng, cho dù nguồn lực của con có tăng lên thêm, sợ rằng đến lúc đó tình hình cũng sẽ không xuất hiện nhiều biến hóa lắm. Tình trạng của con khác với cụ cố. Trước mắt con đã thông qua Hải Thần thất khảo, lại có Hải Thần tam xoa kích cùng bạn bè trợ giúp. Mới vừa rồi con nói với Tuyết Băng, tỷ lệ thành công là 7 thành cũng không hề nói quá. Hơn nữa, người không nên quên, con là song sinh vũ hồn. Trước lúc đi kế thừa thần cách của Hải Thần, con trước hết sẽ phụ ra cho song hồn hoàn của Hạo Thiên Truy. Hải Thần ánh sáng có thể khiến thuộc tính mà song sinh võ hồn tăng lên được thân thể của ta hoàn toàn hấp thụ, cho nên ta tin tưởng mình nhất định có thể thành công." Đường Hạo nghe thấy thế, chậm rãi gật đầu, nói: "Đã như vậy, con nhất định phải thành công, đây không chỉ là chuyện của một mình con, Thiên Đấu Đế Quốc cùng chúng ta không có quan hệ gì, thù với võ hồn đế quốc ta cũng có thể không báo, nhưng con bất cứ lúc nào cũng phải nhớ kỹ, ta và mẹ con chỉ có một người con thế này." Đường Hạo không dừng lại mà nói tiếp: "Trước khi ngươi rời đi, ta sẽ dạy cho ngươi tuyệt kỹ chân truyền của Hạo Thiên Tông, Tiểu Tam xem cho kỹ đây." Nói rồi, Hạo Thiên chủy trong tay ông khẽ vung lên, huyễn hóa liên tiếp mấy động tác, vừa thực hiện vừa giảng giải cho Đường Tam. Chứng kiến một màn này, Đường Tam cũng phải cảm thán: thì ra đây chính là sức mạnh của Bách Luyện Thanh Thân sao? Đến đây thì cũng hết tập 241 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.